Hello, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và mới đây thì phía nhà phát hành của tựa game Rise of Kingdom đã cho chúng ta một thông báo về cập nhật điều chỉnh tài nguyên ở trong game. Ngày hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem bản cập nhật này có gì hot và liệu nó sẽ ảnh hưởng như thế nào tới tất cả những gamer như chúng ta. Đầu tiên là thông báo điều chỉnh tài nguyên. Xin chào thống đốc, chúng tôi luôn nghiêm túc và cẩn trọng trong việc xem xét các cách thức thu thập tài nguyên trong Rise of Kingdom. Và gần đây chúng tôi nhận thấy rằng số lượng tài nguyên có thể lấy được thông qua việc thu thập không đáp ứng được nhu cầu phát triển và chiến đấu của số lượng lớn các thống đốc. Những lần thử nghiệm cẩn thận và lặp đi lặp lại đã giúp chúng tôi thực hiện các cải thiện sau. Đối với điểm tài nguyên, chúng tôi đã cải thiện trữ lượng có trong các điểm tài nguyên ở tất cả các cấp. 2. Chúng tôi đã tăng tốc độ thu thập tài nguyên cơ bản của tất cả quân lính. Thì rõ ràng mà nói, ở cái ý đầu tiên này mình đánh giá là quá là tuyệt vời luôn. Việc mà các bạn được tăng số lượng tài nguyên trữ ở trong các mỏ ở tất cả các cấp đồng nghĩa với việc các bạn sẽ phải lock vào game ít hơn. Việc mà tăng cái lại tốc độ thu thập sẽ giúp chúng ta có thể thu thập được nhiều tài nguyên hơn mỗi ngày. Thì rõ ràng cả hai điều chỉnh này đều đánh vào cái yếu tố là tăng số lượng tài nguyên mà các bạn có thể thu thập được trong game. Ở những server mới thì đa số người chơi sẽ gặp rất là nhiều khó khăn, đó là các bạn không có tài nguyên để úp nhà. Và đặc biệt là cái giai đoạn mà từ nhà cấp 24 đến cấp 25 là cái số lượng tài nguyên nó sẽ tăng một cách đột biến. Lên tổng tài nguyên có thể lên đến cả 100 triệu một công trình, từ vài chục triệu đến cả 100 triệu một công trình. Thì rõ ràng cái điều chỉnh này sẽ giúp cho những người chơi mới tiếp cận vào game một cách thoải mái hơn. Nó cũng sẽ giúp cho chúng ta có thể tăng tốc độ thu thập những cái tài nguyên mà cần rất là nhiều về sau. Ví dụ như là vàng. Vàng trong game Rise of Kingdom luôn là một tài nguyên rất là khó farm, khó kiếm, khi mà trữ lượng của mỏ vàng thứ nhất đã là thấp, thứ hai các bạn đào mỏ vàng cũng mất rất là nhiều thời gian. Hai thay đổi này sẽ giúp đảm bảo cho các thống đốc có thể thu thập số lượng tài nguyên lớn hơn trước. Cái này mình đồng ý 100%. Chúng tôi cũng lưu ý đến vấn đề rằng những điều chỉnh này có thể khiến chênh lệch về lượng nguồn lực mà các thống đốc nắm giữ ngày càng tăng. Điều này sẽ gây ra áp lực lớn đối với một bộ phận các thống đốc. Để ngăn điều này xảy ra, chúng tôi sẽ thực hiện các điều chỉnh sau cùng một lúc. Chúng tôi đã đặt giới hạn hỗ trợ tài nguyên tối đa mà mỗi thống đốc có thể nhận được mỗi ngày. Và thứ hai là chúng tôi đã đặt giới hạn lượng tài nguyên tối đa mà cá nhân thống đốc bất kỳ có thể cướp được mỗi ngày. Thông qua hai điều chỉnh trên, đảm bảo rằng lối chơi thu thập tài nguyên có ảnh hưởng tích cực để các thống đốc có thể phát triển thành phố tốt hơn và chiến đấu thuận lợi thú vị hơn. Mọi chi tiết được nhắc đến trong thông báo sẽ được ra mắt trong tháng này. Tức là cái bản cập nhật điều chỉnh tài nguyên này sẽ update ngay trong tháng 8, đồng nghĩa với việc sẽ đi đến cùng một lúc với bản cập nhật trang bị. Về hai cái ý về sau thì mình xin phép được phân tích cái ý thứ hai trước. Đó là cái ý mà chúng tôi đã đặt giới hạn lượng tài nguyên tối đa mà cá nhân thống đốc bất kỳ có được bằng việc là cướp bóc. Tức là khi các bạn tấn công thành phố của đối phương thì các bạn sẽ bị giới hạn lượng tài nguyên nhận về. Ở đây cả hai cái lưu ý này thì phía Lilith đều không có thông báo là giới hạn là bao nhiêu. Nhưng đối với ý thứ hai, mình cho rằng nó không thật sự ảnh hưởng quá nhiều tới đa số người chơi. Bởi vì cái trường hợp mà các bạn zero được nhà đối phương và một mình các bạn lấy hết red, hết tài nguyên của đối phương khá là hiếm. Đa số là cả kingdom hoặc là tất cả cái liên minh của các bạn sẽ tấn công cái thành đó, người chơi đó để các bạn lấy tài nguyên. Thì cái việc đó tài nguyên sẽ chia đều cho có thể là 100 người. Thì mình nghĩ rằng cái việc này nó không ảnh hưởng quá nhiều tới đa số người chơi. Và cái tỷ lệ mà các bạn tấn công một cái thành phố, một người chơi mà có vài tỷ red ấy, mà zero được để các bạn lấy red thì khá là hiếm. Đa số những người chơi này thường là những cái tài khoản banh, những tài khoản ngân hàng tài nguyên của các kingdom. Nhưng ở đây có một ý mà mình đặt một dấu hỏi rất là lớn. Đó chính là ý đầu tiên. Đó là giới hạn hỗ trợ tài nguyên tối đa mà thống đốc có thể nhận được mỗi ngày. Các bạn lưu ý là nhận được chứ không phải là gửi đi. Ví dụ các bạn bị giới hạn ở 100 triệu tài nguyên mỗi ngày thì một người chuyển cho các bạn 100 triệu tài nguyên là hết. Hai người thì mỗi người chỉ được chuyển cho các bạn 50 triệu tài nguyên mà thôi. Cái điều này mình thấy khá là khó hiểu. Cái việc mà không có một cái con số cụ thể được đưa ra, thật sự là mình rất là tò mò. Liệu con số này sẽ là bao nhiêu? Hiện tại trên Facebook thì có một thông tin là 10 triệu red một ngày. Thông tin này hoàn toàn chưa có xác thực. Và theo như nguồn tin cho biết thì thông tin được lấy từ bên phía Trung Quốc. Mà đối với các pháp sư Trung Quốc thì thật sự chúng ta cũng không biết đường nào mà lần. Nên chúng ta cũng không nên vội mà đưa ra
cái kết luận về cái việc là hỗ trợ tài nguyên này nó có ảnh hưởng đến người chơi không. Với việc mà game Rise of Kingdom là một game chiến tranh, một game war, lượng tài nguyên cần được cực kỳ nhiều. Càng nhiều tài nguyên có nghĩa là càng nhiều war, càng nhiều chiến tranh. Việc giới hạn như thế này sẽ khiến tài nguyên ít hơn. Liệu nó có khiến người chơi thật sự họ phải cân bằng giữa cái việc là đánh nhau và farm không? Hay vô tình nó lại bóp chết đi một cái tính năng của game? Đối với những người chơi nạp nhiều tiền, những trận war là những trận để họ đốt red và cũng như họ đốt cái tiền của họ ngoài đời. Khi mà họ có thể tiêu tốn đến cả chục tỷ red trong một cuộc chiến, đó là rất bình thường. Thậm chí ngay cả đối với một người chơi gần như là FIP, một người chơi nạp ít như mình, mỗi kỳ KVK mình cũng tiêu tốn đâu đó khoảng 10 tỷ red. Và đặc biệt hơn, khi mà những người chơi trong game bị zero hoặc các bạn bị thiếu tài nguyên thì các bạn sẽ nhận được sự hỗ trợ từ những người đồng đội trong cùng liên minh. Vậy cái việc mà giới hạn tài nguyên tối đa mà nhận được mỗi ngày từ hỗ trợ như thế này, nó có giảm đi cái tính cộng đồng của game không? Nhưng mình vẫn khuyên là các bạn hãy cứ nên bình tĩnh. Chúng ta vẫn có thể góp ý để nhà phát hành có thể đưa ra một cái điều chỉnh đúng đắn. Cá nhân mình cho rằng nếu thật sự con số mà ở mức 100 triệu red một ngày vẫn là rất là ít. Đương nhiên nếu ở mức 100 triệu red một ngày nó sẽ không ảnh hưởng tới đa số người chơi, những người chơi FIP. Tại vì cứ mỗi ngày các bạn chuyển 100 triệu red thì một tháng các bạn vẫn sẽ có 3 tỷ red. Mình đánh giá đó không phải là một con số thấp. Nhưng đối với những người chơi mà có nạp tiền thì chắc chắn đây là con số không thể chấp nhận được. Và từ đó thì người chơi sẽ phải móc hầu bao ra và nạp các gói mua tài nguyên trong game. Thì ở đây Lilith đưa ra một cái lý lẽ, đó là cái chênh lệch về nguồn lực mà các thống đốc nắm giữ ngày càng tăng. Thì có nhiều người nói ở đây là một cái việc đánh vào những cái người mà buôn red, buôn tài nguyên trong game. Nhưng số lượng những người mà buôn bán tài nguyên trong game chiếm một số lượng vô cùng nhỏ. Và liệu một cái thay đổi như thế này áp dụng cho toàn bộ gamer thì liệu là có đáng không? Vậy theo các bạn, lượng tài nguyên giới hạn mà các bạn nhận được thông qua hỗ trợ mỗi ngày bao nhiêu là đủ? Các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới, cũng như cảm nghĩ của các bạn về việc điều chỉnh tài nguyên như thế nào. Và nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì đừng quên cho mình ngay một nút like và đăng ký. Ở đây mình sẽ cập nhật tất cả những thông tin mới nhất về tựa game này. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.